Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mời các bạn cùng mình thực hiện món chè trôi nước để đãi cả gia đình nha. Món chè không thể thiếu cho mỗi dịp Tết Đoan Ngọ. Thành phẩm sẽ ngon hơn nếu từng viên chè đạt được độ mềm dẻo, ngấm nhẹ nước đường, ngọt thơm bên ngoài, bề mặt tròn đều căng bóng. Phần nhân đậu xanh dẻo bùi, chén chè nóng hổi thoảng hương gừng, chan thêm chút nước cốt dừa béo, rắc thêm ít mè rang hoặc đậu phộng. Dùng trong tiết trời hè nóng hay là mưa lạnh đều có cái thú riêng của nó. Nào chúng ta cùng bắt đầu làm nha. Mời các bạn tham khảo những nguyên liệu cần có trước khi thực hiện. Đầu tiên mình sẽ làm nhân đậu xanh nha các bạn. Các bạn nhớ là mình ngâm đậu trước 4 tiếng để đậu mềm rồi mình đem đậu đi hấp nha. Cho nước vào nồi hấp nè. Cho đậu xanh vào sửng. Mình vén đậu xanh sang một bên và mình cho khoai tây vào trong sửng hấp luôn ha. Các bạn có thể cho trực tiếp vào nồi nấu cũng được ha. Bây giờ mình sẽ hấp với lửa vừa trong thời gian là 20 phút. Sau 20 phút thì đậu xanh và khoai đã chín rồi nè các bạn. Đậu mềm và nhuyễn ra như thế này là được rồi nha. Mình lấy khoai ra đĩa nè. Và mình tán nhuyễn lúc khoai còn nóng sẽ dễ hơn đó. Khoai tây này lát nữa mình sẽ cho vào trong bột để nhào. Các bạn cũng có thể sử dụng khoai lang cũng được ha. Bột của khoai sẽ giúp cho bột đứng hơn và bánh sẽ có độ mềm dẻo hơn đó các bạn. Tuy nhiên các bạn có thể thay thế khoai bằng bột khoai tây hoặc là bột bắp cũng được ha. Phần đậu xanh này thì mình cũng cho ra chảo và mình tán nhuyễn luôn ha. Sau khi đã tán nhuyễn phần đậu xanh thì mình cho vào chảo 100ml nước cốt dừa, 3 muỗng canh đường và 1/3 muỗng cà phê muối. Sau đó mình trộn đều và mình bật bếp. Mình sẽ sên đậu xanh trên lửa nhỏ cho đến khi phần đậu xanh này trở thành một khối, không bị chảy như thế này là được rồi nhé các bạn. Thời gian sên thì khoảng 15 phút đó. Mình để đậu xanh nguội một chút rồi mình chia viên luôn ha. Mình chia mỗi viên nhân là từ 18 đến 20 gram. Các bạn vo tròn nó lại. Và mình làm cho tới hết luôn ha các bạn. Sau đó thì mình dùng màng bọc thực phẩm bọc lại để đậu xanh không bị khô nha. Tiếp theo thì mình sẽ đi nhào bột làm bánh nha. Mình cho vào thố 400 gram bột nếp và cho hết phần khoai tây đã nghiền lúc nãy. Sau đó mình cho vào đây 370ml nước ấm. Để nhào bột nếp thì các bạn dùng nước ấm khoảng 60 độ C. Nước mình có thể uống được là được nha các bạn. Các bạn cho vào từ từ từng chút. Nhào mạnh tay cho đến khi khối bột nó đủ nước và nó thành một khối dẻo mịn mà mình kéo dây được như thế này nè. Tùy vào bột của các bạn có độ hút nước khác nhau nên các bạn gia giảm lượng nước cho phù hợp nhé. Mình nhào khoảng 15 phút đó các bạn. Nhào bột xong thì mình sẽ bọc kín và mình để bột nghỉ trong 20 phút. Trong lúc chờ đợi thì mình sẽ đi nấu nước cốt dừa để ăn kèm với chè nha. Mình dùng ở đây là nước dừa lon. Cho vào nồi 300ml nước cốt dừa, 100ml nước, một phần 3 muỗng cà phê muối và mình hòa tan 1 muỗng canh bột năng với 2 muỗng canh nước. Cho vô luôn và mình khuấy đều lên. Cho bó lá dứa vào cho thơm nè. Mình mở lửa nhỏ, khuấy cho đến khi hỗn hợp nó sôi nhẹ và sánh lại như vậy là được rồi. Mình tắt bếp luôn và mình chờ nguội ha. Nấu chè trôi nước thì không thể thiếu gừng nha các bạn. Ở đây thì mình chuẩn bị 45 gram gừng nè. Một ít thì mình sắc lát nó ra, còn một ít thì các bạn sắc sợi ra ha. Bây giờ mình đi bọc nhân ha các bạn. Mỗi viên thì mình sẽ lấy khoảng 30 gram bột. Vo tròn viên bột, sau đó ấn dẹt lại. Và mình cho đậu xanh vào giữa. Bọc phần nhân bột sao cho nó phủ hết viên nhân nha các bạn. Mình cứ từ từ đẩy bột vào như thế này để viên chè của mình không bị lọt khí vào trong á. Nếu mà để lọt khí vào trong á, khi luộc nó sẽ dễ bị phồng lên và vỡ nha.
lượng bột nó sẽ gấp 2/3 lượng nhân là được nha. Nhớ đậy các viên chè để bột mình không bị khô nha. Mình cứ tuần tự làm từ từ cho tới hết. Cuối cùng thì mình sẽ vo những viên chè nhỏ không cần nhân, còn gọi là viên chè ỉ. Đoạn này thì dễ rồi phải không nè? Các bạn làm các viên nhỏ để ăn không bị ngán nha. Và nhìn nó cũng đẹp nữa. Vậy là mình đã bọc xong nhân. Bây giờ mình đem đi nấu chè nữa là hoàn thành rồi đó. Cho nồi lên bếp và mình cho vào đây 1,2 lít nước nè. Sau đó mình cho 400 g đường thốt nốt. Mình vừa đun vừa khuấy đều cho đường nó tan ra. Bạn nào thích ngọt nhiều thì mình cho thêm ha. Tiếp theo thì mình cho gừng vào. Nấu sôi cho gừng nó vừa trong lại. Và lúc này thì mình sẽ cho những viên chè trôi nước vào luôn. Đun cho đến khi những viên chè nó nổi lên hết là bột đã chín rồi đó. Lúc này mình giữ lửa riu riu trong vòng 10 phút rồi mình tắt bếp ha. Nếu nấu cho gia đình ăn á, các bạn nấu cách này rất là ngon nha. Vì nước đường nó ngấm sâu vào bột, giúp chè của mình có vị ngọt nhẹ và rất là thơm mùi gừng luôn. Như vậy là nồi chè trôi nước của mình đã hoàn thành rồi đó các bạn. Các bạn nhìn nồi chè có hấp dẫn không nè? Thơm lắm luôn. Những viên trôi nước nóng hổi, bề mặt tròn đều, đan xen vào những viên lớn là những viên chè ỉ rất là dễ thương. Bề mặt bên ngoài của những viên chè lúc này đã được thấm ít nước đường, màu vàng óng, căng bóng, nhìn là muốn ăn liền luôn á. Mình múc chè ra chén cùng các bạn thưởng thức nha. Chè nóng hổi, bốc hơi nghi ngút nè, thơm ơi là thơm. Chan thêm nước cốt dừa vào nữa nè. Nhớ rắc thêm ít mè rang hoặc đậu phộng cho hấp dẫn nha. Mình ăn thử nha, mời các bạn. Bột của vỏ viên chè trôi nước vừa mềm vừa dẻo. Phần vỏ bột hơi có vị ngọt nhẹ nhờ ngấm nước đường. Đậu xanh vừa bùi vừa dẻo. Nước đường ngọt và thoang thoảng mùi gừng rất là dễ chịu. Thêm chút vị béo của nước cốt dừa, mè rang nữa, hợp khỏi chê luôn. Mình dùng kéo cắt thử viên chè để các bạn nhìn thấy phần phân bố nhân bên trong nè. Nhân đậu xanh bên trong cũng tròn đều nè. Khi đã dùng hết viên chè trôi nước lớn á, các bạn nhớ dùng những viên chè ỉ nhỏ, rất là thú vị và đỡ ngán nữa đó. Lưu ý là vì bột chè rất là dẻo, nên bạn cần hết sức cẩn thận khi cho trẻ nhỏ ăn, vì rất là dễ nghẹn nha. Chúc các bạn làm nồi chè trôi nước thật ngon để thưởng thức cùng gia đình. Nếu thích cách mình làm, nhớ like và chia sẻ cho bạn bè cùng xem để ủng hộ tinh thần cô Ba Bình Dương nha. Nhớ đăng ký kênh để đón xem những món ăn tiếp theo của mình. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để xem dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo nha.